tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Ít ai biết rằng anh chàng Um Seon do Song Joong Ki thủ vai trong Aya Ronit-le lại là đứa con được sinh ra bởi một người phụ nữ xinh đẹp là Asahon và một sinh vật vốn đã tuyệt chủng. Trước ngày Aya Chronicle lên sóng, nam chính Song Joong Ki đã chia sẻ suy nghĩ của mình và tiết lộ thêm về nhân vật Um Seon mà anh thủ vai trong phim. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Aya Chronicle vốn là một bộ phim giả tưởng nên hầu hết những chuyện xảy ra trong vương quốc Aya đều khó mà lý giải theo lẽ thường được. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Ban đầu, khán giả cứ ngỡ Um Seon đơn giản là một chàng trai xuất thân từ gia đình nghèo rồi vì lòng dũng cảm mà vươn lên chống lại các thế lực tàn ác để bảo vệ kẻ yếu, nhưng không. Bản quyền của trung tâm không gian mạng Viettel. Thân thế của Um Seon lại bất ngờ hơn thế nhiều. Sự thật thì Um Seon được mẹ mình là Asahon, Cho Ye-hyun thủ vai, một người phụ nữ xinh đẹp xuất thân trong gia đình quyền quý. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Thế nhưng Asahon lại chọn cách bỏ trốn sau khi hạ sinh Um Seon. Tung tích người bố của Um Seon mới thực sự khiến khán giả ngỡ ngàng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Asahon đã cùng một người đàn ông thuộc tộc người Neanderthal sinh ra anh. Người Neanderthal được cho là đã tuyệt chủng vì môi trường sống khó khăn và thiên nhiên khắc nghiệt. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. Mặc dù là tác phẩm của người bình thường và người Neanderthal nhưng Um Seon vẫn sống yên ổn trong bộ tộc Ahan. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Tuy nhiên anh chàng lại sở hữu gương mặt điển trai, kỹ năng vượt trội, tính cách khác biệt và những điều đó khiến anh chàng dần trở thành một kẻ ngoại tộc. Danh tính kỳ bí của nhân vật đã khiến cho Aya Chronicle trở nên bí ẩn hơn đối với khán giả. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Song Joong Ki chia sẻ, tôi vẫn nhớ khi đạo diễn và biên kịch giới thiệu sơ về kịch bản phim lần đầu tiên, tôi đã vô cùng phấn khích và cho rằng đây là một bộ phim lịch sử đầy thú vị. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Cảm giác này cũng giống như cảm giác lúc tôi được đọc về lịch sử những cuộc chiến của người Hy Lạp và người Roman thời tôi còn nhỏ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của trung tâm không gian mạng Viettel. Mỗi nhân vật đều có cuộc đời, huyền thoại riêng của họ và điều đó khiến bộ phim như bao gồm rất nhiều câu chuyện nhỏ khác nhau gộp lại. Nhân vật Um Seon chính là lý do lớn nhất thôi thúc tôi nhận lời tham gia bộ phim này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. Đây là nhân vật có sự trưởng thành rõ rệt nhất trong phim. Tôi cảm nhận được suy nghĩ của Um Seon về thân thế của anh ta. Giọng đọc cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Cho dù anh ấy thường xuyên bị tổn thương nhưng Um Seon vẫn không bỏ cuộc và càng trở nên kiên cường hơn để đi tìm ra được số mệnh thực sự dành cho mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. Phải thú thật rằng tôi đã trở nên tham lam khi muốn khắc họa hình ảnh nhân vật này sao cho vừa thể hiện được sự trong sáng, ngây ngô mà lại vừa chịu nhiều đau khổ cả về thể xác lẫn tinh thần. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền trung tâm không gian mạng Viettel. Aya Ronit-le sẽ chính thức lên sóng vào ngày mùng 1 tháng 6 và khán giả sẽ được chiêm ngưỡng hình tượng một chiến binh trẻ tuổi do Song Joong Ki thể hiện.